Nếu bạn đang cần một chiếc đèn chiếu sáng mạnh, bền mà không tốn một đồng tiền điện thì đây chính là giải pháp tốt nhất cho mọi gia đình. Đèn năng lượng mặt trời thế hệ mới, công suất lớn, tấm pin lớn, sạc nhanh ngay cả khi trời ít nắng. Chip LED siêu sáng, chiếu xa và rộng gấp nhiều lần đèn thường. Chống nước tuyệt đối, treo ngoài trời mưa nắng thoải mái. Lắp đặt dễ, tự bật khi trời tối, tự tắt khi trời sáng. Một lần mua, dùng nhiều năm, không lo hóa đơn điện. Giải pháp chiếu sáng kinh tế, bền bỉ, tiện lợi cho mọi gia đình. Hãy nhấn vào liên kết bên dưới mô tả để tham khảo và đặt mua sản phẩm ngay hôm nay các bạn nhé.